âm lịch hàng năm, còn được gọi là tháng cô hồn. Dân gian quan niệm đây là tháng của ma quỷ, đặc biệt là ngày rằm tháng 7 là ngày xá tội vong nhân. Ngày Diêm Vương mở cửa quỷ môn quan để ma quỷ được tự do trở về dương thế. Đó cũng chính là ngày âm khí xung thiên. Nguồn gốc của tháng cô hồn theo dân gian là gắn liền với văn hóa đạo giáo của Trung Quốc. Câu chuyện vẫn được lưu truyền đến ngày nay là vào ngày 2 tháng 7 âm lịch, Diêm Vương cho mở cửa quỷ môn quan để quỷ đói được trở lại trần gian, rồi đến rằm lại quay về. Chính vì thế mà theo tục lệ dân gian, người trần gian phải cúng cháo, gạo, muối cho quỷ đói để chúng không quấy nhiễu cuộc sống thường ngày. Có những nơi người ta gọi quỷ đói là anh em tốt, thần cửa sau, để lấy lòng những linh hồn quỷ đói này. Hàng năm, người dân Trung Quốc tiến hành cúng cô hồn vào ngày 14 tháng 7 âm lịch. Ở Việt Nam, cúng cô hồn là một tín ngưỡng tâm linh truyền thống của người Việt, được truyền từ đời này sang đời khác. Người Việt cho rằng con người bao gồm hai phần là hồn và xác. Khi con người mất đi nhưng phần hồn vẫn tồn tại. Có người thì được đầu thai kiếp khác, hay có người thì bị đày xuống địa ngục, làm quỷ đói, quấy nhiễu dương gian. Hàng năm, người Việt cúng cô hồn kéo dài 1 tháng, tùy thuộc vào từng gia đình, từng vùng miền khác nhau. Thông thường, người Việt thường cúng cô hồn vào ngày mùng 2, 15, 16 tháng 7 âm lịch. Một số nơi cúng sớm hơn hoặc trễ hơn, nhưng đều cúng vào buổi chiều, tối. Dân gian cho rằng tháng 7 âm lịch, âm khí dưới đất bốc mạnh lên cao và tự suy luận rằng đó là vong hồn người đã khuất. Do vậy mà dân gian quan niệm tháng 7 là ngày mở cửa địa ngục, các linh hồn sẽ từ đó thoát ra ngoài. Người dân cũng quan niệm rằng tháng cô hồn là tháng ma quỷ, không đem lại may mắn, nên hầu hết các công việc cưới hỏi, khởi công xây dựng, mua sắm, đi xa đều tránh tháng 7. Nhắc đến tháng 7 âm lịch, ngoài lễ cúng cô hồn còn có lễ Vu Lan. Lễ Vu Lan hay còn gọi là lễ báo hiếu là một trong những ngày lễ chính của Phật giáo. Lễ Vu Lan gắn với tích về Mục Kiều Liên, đệ tử của Đức Phật, là một vị tôn giả tu luyện được nhiều phép thần thông. Theo lời Phật dạy, các Phật tử muốn báo hiếu cho mẹ thì cử hành lễ Vu Lan để cầu siêu cho các đấng sinh thành và cầu phá địa ngục cho những vong hồn. Tháng cô hồn và lễ Vu Lan không chỉ phổ biến ở Việt Nam, Trung Quốc mà còn ở rất nhiều các quốc gia khác, đặc biệt là các nước Á Đông. Ở Nhật Bản, ngày lễ này được tổ chức vào ngày 7 tháng 7 âm lịch và cả ngày rằm tháng 7. Còn ở Đài Loan thì ngày lễ này được kéo dài cả tháng, nhưng thông thường tập trung vào ngày 15 của tháng với 3 phần khác nhau. Đầu tiên là mời các vong hồn, sau đó là cúng tế cho họ ăn vào ngày 15 và đưa tiễn họ vào ngày 29. Tháng cô hồn hay tháng xá tội vong nhân là một tín ngưỡng dân gian quan trọng và có liên quan tới ma quỷ, tâm linh nên rất được người Việt quan trọng. Ngoài những lễ tiết cúng bái, dân gian ta còn tương truyền cả những điều con người nên làm và không nên làm trong tháng cô hồn để cho cầu mong được bình an, hạnh